Every virtue out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, Eastern wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì nữ pháp hội cập nhật thiết chúng sinh, xin chuyên diệu vào luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát đức đi khổ đạp là tốt chứng vô sanh. Homage of the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đần Tô Sư Chế Đô Ye A La Hơ Đi San Miao Sam Phu Tô Xie. Nam mô Tát Rắc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đề Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao wa bai jie wan jie na zao yu wo jin jie wa de xiao zhi yan jie ru lai zhe shi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shaminis, all good advisors Amitofo. Chư Thật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Hiền Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Liêu Chủ, Sư Phụ, Sang Rẩn,各位沙弥尼，各位善知识，阿弥陀佛。All right, we are gathered here in Rosemead, California on the 3rd day of June 2012 to discuss the Vajra Sutra. We are on slide 160. 161, but I'm going to repeat the slide 160 here because the concept here is pretty important. Chúng ta đang ở cái tấm 160 bàn về Kinh Kim Cang, thì đang nói về cái Đức Phật cho ví dụ về cái không gian, hư không. When the Buddha speaks of empty space, emptiness, okay, empty space, or sometimes known as emptiness in the sutras. Về hư không, thì quan niệm hư không, again, the Hinayana concept of emptiness is that is absolutely nothing there. Okay. Về cái quan niệm hư không thì bên Nguyên Thủy đó, cái Nguyên Thủy của Phật giáo thì cho rằng hư không là không có gì trong đó tất cả. Okay. That concept is not quite there yet of the emptiness as the concept that in Mahayana, where the Mahayana concept of emptiness is quite different from that. Ngược lại bên Đại Thừa đó, cái quan niệm hư không nó khác rất nhiều. The emptiness of Mahayana is a state
that is experienced goes far beyond the Hinayana concept of emptiness. Cái quan niệm mà không á, cái hư không bên cái quan niệm không của bên Đại Thừa nó còn rộng và còn xa hơn cái quan niệm không của bên Tiểu Thừa. And it takes a lot of work to get there. It takes a lot more work. They need to cultivate a lot harder, a lot more arduously in order for them to make it from the Hinayana concept of emptiness to the Mahayana concept of emptiness. Từ cái không của Tiểu Thừa cho tới cái không của Đại Thừa đó, con đường đi còn rất là xa. Okay. There's still a lot of misunderstandings that need to be resolved. Có nhiều cái vô minh mà cần phải được giải quyết mới tới đó được. And once you get there, the concept of Mahayana or emptiness is also the concept of everything. Thì tới lúc mà quý vị mà tới đắc được cái cảnh giới của không của Đại Thừa thì trong đó nó không có gì hết mà cũng có tất cả. So it is both empty and yet not empty. That is the primary meaning emptiness. And thành ra cái không bên Đại Thừa nó vừa không mà vừa có tất cả mới gọi là chân không. And that is the primary emptiness. Cái đó gọi đệ nhất đế không, có nghĩa là chân không. That you are faced with true emptiness. Okay. So Mahayana distinguishes between emptiness and true emptiness. Emptiness, it refers to the emptiness that the two vehicle experience, they can accomplish, they can understand. But they don't understand true emptiness. The concept of true emptiness is the Mahayana concept that is truly, truly empty, and yet it has everything. That's why it is said to be empty, and yet it's not empty. Thành ra bên cái quan niệm mà chân không của bên Đại Thừa là thiệt sự nó không có gì hết, đồng thời nó có hết tất cả, thành nó vừa không mà vừa là có, mới gọi là chân không. Okay. And when you go to the concept of true emptiness, there's nothing that is not contained within true emptiness. Khi mà and yet it is truly empty. Thành ra cái chân không bên Đại Thừa nó có hết tất cả mà cũng không có gì cả. Yes, text. Is everything contained within true emptiness true empty? Are you double talking to me? No. Okay. Well, you said it's infinite, so they must be empty. Yes, that's right. Fundamentally, they're empty. That's right. So it depends on which side you're looking at. Which side of the palm you're looking at, of the hand you're looking at. The back side or the front side. It's the same thing. Nên cái câu hỏi là nếu như vậy, nếu như trong cái chân không đó, tất cả nó đều là có trong đó hết, thì tất cả có trong chân không, không phải là không đó, thì thầy nói đúng, tất cả mà trong chân không nó đều là không. Cái đó là chỉ là một thôi. Tại vì quý vị tùy quý vị cách nhìn quý vị. Nếu mà nhìn cái bàn tay đó, phía trước là phía sau thôi, nó chỉ là một thôi. Okay. Again, the concept of 10 directions in Buddhism refers to all the space, all-encompassing space. Okay? Nothing is left out. Khi cái quan niệm mà nói về thập phương đó là nói về tất cả những cái không gian. Who's translating for Ru Ching now? Ai dịch cho cô nhập thanh đây. Okay. All right. Any questions? Có ai thắc mắc gì không? Yes. Yes, Master. I had a question about empty space. I was like the physical space, say, in this room. I always thought empty space is kind of like an analogy or a metaphor for emptiness, because
because it still seems like actually a conditioned phenomenon. Physical space seems conditioned to me, but it's listed. Isn't it listed as one of the unconditioned dharmas in like those 100 dharmas? That empty space is actually seen as being unconditioned. I just never quite understood that. It depends on who's talking about empty space. When you talk about empty space, Thomas, you're talking about conditioned dharma called empty space. When the two vehicles talk about empty space, as in this book here, okay, it refers to unconditioned dharma. The concept of empty space, as referred in this book, when I address Subhuti, is the concept of emptiness of the two vehicles. But when the Bodhisattvas hear empty space in this sutra, they understand it as true emptiness. Is that, but you're still referring to physical space? Like the space, like the three-dimensional space, it has a width, a height, and a depth. Or is it referring to something else? Yes, this refers to actual space. Yes, actual existence in the universe. Yes, three-dimensional space. So I guess for me it seemed like that three-dimensional space is so tied into our whole perceptual system, our conditioned, perceptions of things, that it seems to be itself conditioned. So I guess that's why I have a hard time. That's what I just said. To you, when you talk of physical space, it's conditioned. Because of the way I'm looking at it. Because of your constraints. Mm-hmm. Whereas an Arhat or Pratyeka Buddha, when they talk of physical space, they don't see it as conditioned at all. They see it as unconditioned. And the Bodhisattva then say, you guys don't get it yet. You don't understand yet. It's not like what you think. So it depends. It's the same word, and yet people understand it differently, interpret it differently. Còn một cái chữ không gian, cùng với chữ hư không, thì cái câu hỏi là cái hư không này, theo cái ông hiểu người hỏi này là hư không này có vẻ như là một cái pháp hữu duyên. Condition meaning有缘的法. Conditioned dharma, 有缘的法. So it says, 虚供 or 供就是有缘的法。可是我说有缘的法是因为你是凡夫的，从凡夫的看法你想你认识虚供是有缘的，有缘。可是阿罗汉跟密趣佛，他们是有一点智慧，所以他们所看的供就是无缘的、无为的。OK， 凡夫的所看的供就是有为的。另外是，如果是你是一位菩萨，你的看法，你所听到是虚供，就是也是不一样的，跟阿罗汉的看法是不一样的。你所看的虚供就是真供 ，OK， 也是无为的供。所以你的看法，你的想法，你所懂的，是不一样的。要看你的程度是什么。The question, thành cái câu hỏi là cái không này là theo cái người hỏi này là nó một cái là pháp hữu vi. Pháp hữu vi nghĩa là sao? Thì thầy mới trả lời rằng cái pháp cái không mà ông nói pháp hữu vi này là đúng, là tại vì về cái phương diện phàm phu như ông ấy, thì ông nhìn cái không này là chỉ một cái pháp hữu vi thôi. Ok. Còn cái người mà A La Hán bên nhị thừa, người A La Hán, một cái vị Bích Chi Phật á, khi ta nói tới cái quan niệm không của họ, cái không của họ nhìn thấy mà hiểu được á,
là cái không vô vi. Cùng một cái chữ không đó, thì cái người phàm phu chúng ta chỉ thấy được cái phạm vi là hữu vi thôi. Còn cái người mà có trí huệ như Ngài A-la-hán thì nghe chữ không đã thấy được cái phạm vi, tới cái phạm vi của vô vi luôn. Okay. Rồi cái người Bồ Tát khi mà nghe cái chữ không đó thì hiểu tới phạm vi, cũng là phạm vi nó còn rộng hơn nữa. Nó cũng là vô vi luôn nữa. Okay. So, all right. Any other questions? All right. Yes. Empty space. So for bodhisattva, when they see empty space, do they see empty space as one and the same thing as true emptiness, or is there still some difference between empty space and true emptiness? Are you talking about their perception or what they convey to you? I guess I was wondering about their perception. Why do you want to know? You know a bodhisattva, what? Yeah. Why do you bother? What they know is what they know. Doesn't matter, why do you need to know what they know? When you get there, you know what it is. Okay? Even if I describe it to you, there's no way for you to understand it. Just a very simple concept of emptiness, that you, as you read it, to you is the best, the maximum ability you have is conditioned understanding. There's no way for you to see the unconditioned emptiness. Okay? So for me to explain that the state of emptiness that the arhat sees to you, you can't get it. Why should I bother explaining to you what the bodhisattva sees? It's even so much more inconceivable. Even to the arhat, they don't even see, they can't even see it. Okay? So let me defer and answer to you by saying, when you get there, then I confirm it for you. Okay, that's how it works. When you get there, and then when you see the emptiness, is when you have to go seek a good advisor who will confirm it for you. Okay, they don't talk about it; they will confirm it for you only. Ông này ông hỏi như vậy thì thầy cái không quan niệm cái không của Bồ Tát là sao? Cái đó là cái không hay là cái đó là cái không gian? Thì thầy hỏi ngược lại. Tại sao ông hỏi cái quan niệm Bồ Tát nhìn cái không là sao? Thì thầy hỏi rõ lại là cái không của Bồ Tát nhìn là, ý ông hỏi là cái không của cái không khi người Bồ Tát thấy được là người Bồ Tát nói chuyện với ông. Đấy. Thì ông nói muốn hiểu cái cảnh giới người Bồ Tát mà thấy được cái không ra sao, thì thầy trả lời ngược lại, thầy nói là nếu như mà thầy giảng nghĩa cái cảnh giới người Bồ Tát á, thì ông thế nào ông hiểu được, thầy đợi chừng nào ông tới đó thì hỏi lại. Ok, tại vì như vậy sự thật không phải là thầy nói nó quanh nó co đâu, tại ngay bây giờ nói quan niệm cái không của người A La Hán giảng cho ông cũng hiểu không được. Đấy. Quý vị không thể nào hiểu được, nếu chưa tới đó hiểu không được. Thầy đừng có nói chuyện mà giảng cái cảnh giới không của người Bồ Tát là nó còn khó hiểu, nó còn bất khả tư nghị hơn nữa. Thầy giảng làm cái gì? Thường trong cái Phật, trong cái Đại Thừa đó là không phải nói mà cái trả lời này, cái câu hỏi này là quý vị khi mà quý vị đến đó, khi mà thấy được cái chân không đó rồi, thì quý vị phải đi kiếm một cái vị thiện trí thức, để người thiện trí thức sẽ xác nhận là quý vị thấy đúng. Okay. Không phải để mà nói, mà người ta sẽ xác nhận cho quý vị là cái nhận thức đó đúng hay là nó sai. Okay. I'm not sure I can translate this into Chinese because it's more involved than my Chinese skills allow me to can accommodate. Okay. But I take a stab at it to make sure that Ru Jing understands here that this concept is very important for Ru Jing. Right? 我说他的问题是
菩萨所看的虚空是怎么样？我说你为什么要知道？如果是我解释跟你解释那个空的观念，那阿罗汉的空观念，你没有办法懂。OK， 所以不用，我不用跟你解释你菩萨的所看的空是怎么样，因为是菩萨所看的空比阿罗汉所看的空很远，更不懂，更不可以懂的。OK， 所以我说，如果那在大乘的佛法的来说你不是你所看是你所懂的，是那时候，如果是你的程度是你可以看到的真空，那时候你应该找一个善知识，要善知识来证你所看你所看法，好不好？That's why you need a good knowing advisor ultimately to help you complete your understanding. It's not only to guide you but also to finally confirm that yes, your understanding is correct. Alright, tại cuối cùng quý vị phải cần cái một vị thiền tri thức. Tại cái người thiền tri thức không phải chỉ riêng để dẫn đường quý vị, để chỉ cái phương pháp để quý vị tu không, mà người thiền tri thức cuối cùng là cái người mà xác nhận cho quý vị là quý vị hiểu đúng, quý vị nhìn đúng. Okay, that is considered graduation day then. Okay, it's a certification, yes, that you made it. Cái người thiền tri thức tới lúc đó là cái bổn phận người thiền tri thức lúc đó là cái người là cấp cái bằng cho quý vị, nó là quý vị đã đến rồi. And this is how Mahayana works. Đây là cái đường lối của Đại thừa. You need to have a good knowing advisor, certify your understanding. It's a requirement. Thành ra hiện bây giờ trong Đại thừa tôi phải cần người thiền tri thức chứng nhận cái sự hiểu biết của quý vị. Okay. 在大乘佛法的来说，你需要有善知识来证你的所懂的。Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, 161. 161. The question is, the eastern direction is already empty. Why bother mentioning the remaining 9 directions? Câu hỏi là nếu như mà cái phương đông đã không rồi thì tại sao mà nhắc mấy cái phương kia làm cái gì? The concept here is not about emptiness alone, about removing the attachment to the concept of emptiness. Cái lý do này á, là không cái kinh này đang không phải giảng về cái không, mà cái kinh này đang giảng về cái chấp trước về cái không. Ngay cái chấp trước về cái không cũng phải chặt luôn nữa. Even the concept of emptiness must also be detached. Okay? And that's why we're not talking about the eastern direction to mention the emptiness. It's about your removing your attachment to the concept of directions. Thành ra cái kinh này là giảng về cái không của cái mỗi phương hướng, mà đang giảng về cái giúp quý vị xả cái chấp trước về cái không của mỗi phương hướng. Okay? Furthermore, the 10 directions are just false names. Okay? And they're not real. They cannot be obtained as the Buddhist expression. Hơn nữa, cái 10 phương đó
nó chỉ là một cái tên, một cái giả danh thôi, nó không bất khả đắc. Cái đó là cái câu của Phật giáo rất quan trọng, nhất là trong cái kinh Kim Cang này, cái câu tên là bất khả đắc. The concept of cannot be obtained is directly from the Chinese. Direct translation, literal translation of the Chinese as cannot be obtained. Okay? The concept is very important. Okay? You keep on hearing about this phrase throughout the rest of the sutra. Cái quan niệm bất khả đắc này, một quan niệm mà kinh Kim Cang là kinh đề cao đến là when you talk about the false names, meaning you call it false because you recognize there's a mark there, but you also remind yourself that you should not attach to the mark there. You should not dwell there. Okay. Nên ra khi nói về cái giả danh đó, thì quý vị nói về một cái quan niệm rằng là cái giả danh nó có một cái tướng. Danh là có cái tướng. Thì mình biết cái tướng đó rồi, nhưng thì mình không nên chấp vào cái tướng đó, không nên trù vào cái tướng đó. Okay? So the concept is very important. You know there's something there. You perceive something there. Cái quan điểm quan trọng là quý vị thấy được, quý vị thấy được cái gì đó, quý vị thọ nhận được cái gì đó. Nhưng đều á, cái kinh này nói rằng cái thấy của quý vị đó không nên chấp vào cái thấy đó. So the sutra says, even though you perceive it, even though your perception is real, but you should not attach to it. That's why it's called false name. Thành ra mặc dù cái kinh này giảng rất rõ ràng, mặc dù quý vị nhận thức được một cái sự kiện, nhận thức được một cái sự việc, nhận thức được một cái vật, nhưng đều kinh nói rằng mặc dù cái nhận thức đó nó chính xác, nó đúng, nhưng để chúng ta không nên chấp vào nó, mới có nghĩa là không nên trụ. Okay, that's the meaning behind not dwelling there. Okay, not dwelling on your sensory data, on your perception. Không nên trụ vào cái gì thấy được, không nên trụ vào những cái dữ kiện mà quý vị thọ nhận được. Any questions about this? Okay. The 10 directions are all empty. Cái không gian này, cái 10 phương này nó đều là không hết. It's all empty. Because it's fundamentally is one substance. Tại sao cái 10 phương nó đều là không? Tại vì vốn nó là chỉ một cái thể tính thôi. Okay. And which is not beyond one thought. Cái thể tính đó nó không quá hơn một cái niệm. Okay? Any questions about this? Ai thắc mắc gì về cái chuyện này không? So everyone understands it. Ai cũng hiểu cái này phải không? Is that you don't have any question because you completely understand or you completely lost? Yes? Too abstract? Really? Huh? Yes. Just an attachment a bunch of words to it doesn't help. It has to do with perception. We're just talking about it, just know get the idea. Just try to find it. The concept here is the space. The three-dimensional space as you perceive it is of one substance. It is not separate. You understand that so far? Cái quan niệm quan trọng, nó là cái 10 phương đó, nó chỉ là một cái thể, có nghĩa là cái 10 phương này á, okay. Nó không có sự khác biệt giữa 10 phương, nó chỉ là một cái thôi. Quý vị thấy được cái đó chưa? Gọi là một thể. Okay? What we differentiate between the 10 directions, actually our relative definition in essence, actually it's only one thing. We choose to divide into 10. That's one substance. So far, so good, right? It's clear, right? The delineation of 10 directions is very, very relative. In absolute term, it's only one substance. Okay. Thành khi mà nói về cái 10 phương đó, thì mình nói về một cái phương diện mà nó what's relative in Vietnamese? Tương đối, tại vì cái phương đó, cái phương hướng nó chỉ được định nghĩa theo một cái phương diện tương đối thôi, nó không có tuyệt đối.
tuyệt đối cái mười phương này thiệt sự nó chỉ là một cái thể thôi, không cần phải chia ra. You don't need to divide it. It's only one substance. The division is nonsense. So far so good. Division is because of your confusion. I'm following it. The reason we do it is while we're in these physical bodies, just to help us to Right. get around Right. and Right. deal with things. And, Right. everything is life. Right. Right. But when you boil it down, what it really is, it's just like you said, it's just an infinity. Right. Yeah. It's an infinity that is infinity. I was going to say in every direction, but it really isn't infinity. So you got the one substance. We all agree we got the one substance concept. Thành cái hiểu được cái một thể, một cái thể tính. Là tại vì thiệt ra nó chỉ là một thôi. Mình mình chọn mình chia ra. Tại trong lúc cái phạm cái eo hẹp chúng ta cần chia ra chứ chúng ta mới hiểu được. Okay. Alright. What about the concept not beyond one thought? Okay. Còn cái quan niệm là không hơn một cái niệm nghĩa là sao? Yes. Why do you even have to have one thought? Hmm? Why do you even have to have one thought? Câu hỏi tại sao mình phải có một niệm? 究竟为什么要有一个观念一念？What does it mean? What's one thought? Yes, Thomas. As soon as you have a single thought, all of empty space is present right there. Very good. He's right on. Very good, Thomas. Very good. You don't have to come back anymore. You can disappear. If you truly understand that, then you disappear. You don't need to come back anymore. The fact of the matter is that all the manifestation you perceive right now, okay, arise because of your one inertial force thought, and that builds on top of the other. So what you have right now, your perception of empty space, or the 10 directions, is an amalgamation of all these layers upon layers, infinite layers of confusion, of false thoughts, which was originated from one false thought. That's the meaning of this, not beyond a single thought. Okay? Does it help? Somewhat, yeah. Thầy giảng gì cho quý vị hiểu cái quan niệm không hơn một cái niệm nghĩa là sao? Cái đó ông này ông trả lời đúng. Đó là ông trả lời theo kinh điển, có nghĩa là sao? Tất cả cái nhận thức quý vị ngày hôm nay, cái giác quan quý vị nó có mà nhận thức được đó, ok, là nó kết quả của nhiều cái vòng niệm mới tạo ra những cái giác quan đó. Và những cái vòng niệm đó, những cái tầng lớp vô tầng lớp của vòng niệm đó, nó chồng chất lên nhau. Okay. Tất cả nó xuất thân từ một cái tư tưởng, một cái tư tưởng vòng niệm đầu tiên, một cái vòng niệm đầu tiên ấy, nó sinh sôi hết tất cả những cái vòng niệm này hôm nay chúng ta có. Ý nghĩa nó là chỉ cái chừng đó thôi. Have you got what I just said? All the false thinking, your state of confusion now is the state of countless false thinking, right? One after another. Nhắc lại quý vị, cái trạng thái mê của chúng ta có ngày hôm nay đó là một cái trạng thái mà vòng tưởng nó khởi liên tục, không thể nào ngừng được. Right now, our false thinking arises continuously without rest. Am I correct? Anyone disagrees with me? Right? We all agree, right? We continually false think. Okay. That's the way we are right now. Cái tâm chúng ta bây giờ nó suy nghĩ liên miên. Đó là cái trạng thái bây giờ. Alright? That state of confusion, okay, has many layers of false thinking.
cái trạng thái mà nó vô minh chúng ta bây giờ là một cái sự có nhiều cái tầng lớp của có nhiều cái tầng lớp vọng tưởng nó đang xảy ra mà chúng ta không thấy. Ok, và tất cả những cái tầng lớp đó nó xuất gốc từ một cái vọng tưởng đầu tiên. And all these layers of false thinking that we not even are aware of right now, even at the deepest level, originated from one false thought. That's what it means. Nên tất cả những cái tầng lớp vọng tưởng mà quý vị thấy không có thể thấy được ngày hôm nay đó là nó kết quả của một cái vọng tưởng đầu tiên. Yes, Vicky. So thought by definition is false. Yes, very good. Thành ra cái tư tưởng, cái suy nghĩ là gì? Theo định nghĩa suy nghĩ là một cái vọng tưởng, là giả, là hư giả. Yes. Who else? Yes, Ruchi. 是被一念不觉，还是一念觉？是不是被一念呢？对对，是那个念，是一念不觉，不觉是那。一念不觉是这个白觉。对。一念觉就是圣觉。对对，很好很好。hỏi người Tàu, người Trung Hoa hỏi câu của bà Đại Bà hỏi anh câu, một cái niệm mà không giác, một cái niệm vô giác, cái đó là phải là người phàm phu, và cái niệm mà giác ngộ được là một cái người thánh nhân. Thầy nói đúng. Yes, Roberta. What is the one thought? The one thought? I don't know. If I knew, I wouldn't be here. Okay? I wouldn't be so confused as you are. Người ta hỏi, có người hỏi cái niệm đó, cái một niệm đó là gì? Thầy nói, thầy trả lời thành thật mà nói thầy không biết. Nếu mà thầy biết thầy đâu có phàm phu như quý vị, đâu có ở đây chỉ làm cái gì. If I knew that very thought, I become a Buddha already. Nếu mà mình biết thì thầy biết là thầy đã thành Phật rồi. Thầy đã về hưu, thật sự về hưu rồi. Okay? Yes, Robert, I know it doesn't help. But you ask someone who doesn't know, so that's why I have to tell you I don't know. So anybody can have whatever one thought they want to have. No, it's only one thought. That one thought. One particular. Yes. How about this? I think therefore I am. No, that's a stupid thought. It's not even one thought. That's about a million thoughts already. Text. You're too late. At that stage, about a billion thoughts already before you reach that stage. That's Pascal's wisdom. State of wisdom is actually a very confused state. I'm sorry about all of you Pascal followers. Okay. Ông nói, ông cái Mỹ ông hỏi là nếu như có cái câu tôi suy nghĩ, tức là tôi hiện có thực tại. Thì cái đó phải là cái quan niệm đó không? Thầy cười, thầy nói cái tư tưởng là tôi suy nghĩ tức là tôi thiệt sự đó. Cái đó là một tỷ cái vọng tưởng rồi mới tới cái trình độ đó. Thành ra thầy xin lỗi những cái người mà theo ông Pascal, người triết lý gia Pascal mà tin tưởng ông á, tin tưởng một cái sự sai lầm. Descartes. Yes. Descartes. Okay, sorry. Okay, I was the confused one, not Pascal. Yes. But yeah, I kind of have the same question that Roberta's sort of asking. It's the same particular thought for everybody, or there's a different one thought that different people... It's one thought. Always the same particular thought. It's the one thought. Whatever we perceive today is the amalgamation, the result of that one false thought. And everybody has that same thought. Yes, that originated that. Oh, yes, that's right. And that started all this confusion. Isn't that what, is it the one mentioned in the Shrangama Sutra? Yes. Thành ra cái này quan trọng lắm. Di Lặc cái chuyện này không có dễ cười đâu. Cái này nó khó hiểu lắm. Tại vì tất cả những cái vọng tưởng, cái hư giả thế giới chúng ta nó có bây giờ đó, nó thiệt ra nó được cấu tạo ra bằng một nguồn gốc. Nó bắt đầu với một cái tư tưởng sai lầm, một cái vọng niệm sai lầm. Nó tạo hết tất cả. Cái này được mô tả trong kinh Thủ Lăng Nghiêm rõ ràng. Okay.
this false thought of wanting to add light to enlightenment. Cái tư tưởng này là cái tư tưởng muốn thêm ánh sáng cho cái giác ngộ. Thấy giác ngộ rồi mà đòi thêm cái ánh sáng cho giác ngộ. Nó bắt đầu tạo hết tất cả những cái hư giả này. So, the one false thought is that we want to add light to enlightenment. That's the one thought. Visible light. It just says that. That's all I know. Okay, don't push your luck. I can know so much. I cannot pretend beyond that. To know beyond that. Okay. Chẳng hỏi là cái này sáng, ánh sáng này là sao? Thầy nói đừng có dí thầy quá. Thầy chỉ đọc sách, thầy nhớ chỉ biết chừng đó thôi. Thầy có vẻ nói được cái chừng đó thôi, còn nói mà biết hơn cái ánh sáng là sao thầy không biết. Okay? So what's the point? What's the point in knowing this? Let me ask you this. What's the point in the Buddha teaching us this? Biết cái này là làm cái gì? Vì sao mà phổ giáo是这样说，一切的都是从那个加明add light to enlightenment。加上明在加明在觉悟的上。这你已经觉悟了，可是你的妄想是要加明加觉悟，在觉悟的上，加上明 ，OK， brightness is 明 ，OK， 加上明，对，那个妄想是 it generates everything，OK，that's all I know. Don't ask me any more on that. Yes. But so does that kind of presuppose? I mean, every one of us has this one thought at the sort of at the core of all our other false thoughts. So that kind of presupposes that we've all experienced this state of perfect enlightenment, and then we've had this false thought of wanting to add light to it. That's right. So would that be accurate then to say that that we've all been Buddhas in the past, or what is that? Yeah, we've all experienced this state already. No, it's not like that. It's more important that you see. You look at the past. I look at the future. That's the difference between you and me. You want to know the past. I want to know the future. What does it matter to me right now? How I became confused. I want to eliminate the confusion. When I eliminate confusion, I can see the past as well. When you go backward, try to understand the past, you cannot penetrate it. You can penetrate the past only by moving forward. You buy that? You see? Those who go and dig up in the past, dig things up from the past, they will not be able to understand it. Okay. Why is that? That's right. That's right. I am going forward with you. I'm with you. Okay. This is important. Let me translate into Vietnamese for them. Cái câu hỏi đó, là như vậy là mình cái lý thuyết nói là lúc trước mình đã vốn mình là có giác ngộ rồi mình có một cái tư tưởng vô minh, thì mình tạo tất cả cái vô minh này. Thì tất cả mọi người đều có như vậy hả? Làm sao mình thấy được cái tư tưởng vô minh đó? Thầy mới trả lời rằng là cách nhìn ông và cách nhìn với thầy nó khác nhau. Cách nhìn thầy không đi ngược lại quá khứ. Nói là tại sao cái niệm đó bắt đầu nó khởi lên, mà thầy đi vào cái tương lai, thầy đi tới, thầy không đi lui. Tại nếu mình đi tới, giờ mình tiếp tục đi để mình tới cái giác ngộ, thì lúc mà quý vị giác ngộ, quý vị sẽ thấy được là tại sao tư tưởng nó khởi lên. Ok? Lúc đó mình có chuyện mình thấy được cái đó. Còn hiện bây giờ mình đang phàm phu, mà quý vị nhìn ngược lại quá khứ, quý vị không thể nào hiểu được. Ok?
Chỉ người lúc mình tới cái người giác ngộ mới hiểu được cái vòng niệm là cái vòng niệm đó ra sao. So once you become enlightened, that's when you understand that false thought. You are the chance to perceive that false thought, the first false thought. Okay? Yes? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. 那个一念是怎么生出来的？而且是不是说我们碰到那个境界的时候，那一念出来的时候，就是那一念是觉悟还是救赎？就是决定在那一念是吗？ I told you not to ask questions. What are you doing asking questions? You're in the area where I don't know. So I cannot answer you, to be honest with you. Okay? Cái bà hỏi cái lúc đó là cái cảnh giới mà lúc mình giác ngộ xong cái cảnh giới mà vô niệm nó khởi lên thì cái đó nó là sao? Thì thầy mới nói là thầy đã nói rồi, đừng có hỏi thầy mà cứ hỏi. Đang hỏi mà một cái khu vực mà thầy không biết. Okay? Và thành thực nói cái việc thầy không dám trả lời. I don't dare answer you because I'm not sure. I'm telling you, when you get there, then you know. That's a fascinating thing. Cái này vui lắm, cái việc tự thấy đó, lúc đó sẽ thấy được. Okay. What happens? The reason for this, there's a reason for this. Có một cái quan trọng lắm. Okay, có lý do quan trọng là sao quý vị biết cái này? The reason for you, for the Buddha to teach you this concept is because as you progress in your cultivation, you cut back on your false thinking. Cái quan niệm nó quan trọng. Đức Phật dạy chúng ta về cái khái niệm là một cái niệm này đó, nó có ý nghĩa là tại vì nếu quý vị tu á, càng ngày càng tu thì càng ngày càng bớt cái vọng tưởng. So the more you cultivate, the less you will false think. So far so good, okay? And you continue to false think less. Càng ngày càng bớt vọng tưởng. So you see fewer and fewer false thoughts arise. Khi càng ngày càng bớt cái vọng tưởng nó khởi lên. Thiên có tùng mà. And that's because as you progress along, then you reach the level where you so refine that you will see that one thought that arises. Okay? You add that frontier. Thì quý vị tu, lúc đó quý vị sẽ tới và thấy được cái vọng tưởng nó sắp khởi lên. Okay? Nhận được. Thì quý vị phải tới đó mới thấy được. You have to be there to be able to see it. And the only way for you to know you're on the right track is that you false think less and less and less. You sit there for asamkhya kalpas and nothing arises. Then you know. Quý vị, thật ra quý vị biết được đúng đường là cái gì khi ngồi tu đó mà cái tư tưởng nó không có vọng tưởng nó khởi lên cả a tăng kỳ kiếp luôn. Và càng ngày càng tới gần, then you get closer and closer. Yes. Is everything that I perceive a product of my own false thinking, or is it also the case that things I perceive are created by other people's false thinking? At that point in time, it's your own false thinking. No one else's. Okay? Okay? It doesn't matter what other people false think anymore. It can't affect you anymore. And false thinks all they want. They can say anything about you, but it doesn't affect you. Okay? They can do whatever. They can create storm. They can create mirages for themselves. You're unperturbed.
you're unreachable. Lúc đó là câu hỏi là lúc đó là cái tư tưởng đó là của mình, là của người khác. Thì thầy nói là lúc mà tới lúc đó thì cái vọng tưởng là vọng tưởng của mình, nhưng mà người khác là tại sao? Tại lúc cái cảnh giới đó, cái vọng tưởng người khác á, nó không thể nào ảnh hưởng cái gì được. Chẳng hạn như cái cảnh giới mà người ta khen mình, người ta thưởng mình, hay là người ta chê mình, nó cũng chừng đó thôi. Không cách nào, cái vọng tưởng người ta không cách nào ảnh hưởng mình được. Okay. Vajra, are you happy with that? The point here is that you continue to cultivate. The objective is to minimize your false thinking in order to get there. You have to. And quan trọng là quý vị biết cái phương hướng là quý vị phải chọn tới vô niệm. Before you reach the state of no thought, you have one thought. Yeah? Trước khi quý vị tới cái cảnh giới vô niệm, quý vị còn một niệm thôi. That's the one thought we're talking about. Yeah? Are you still with me? Okay. This not beyond single thought is very difficult to explain. I haven't heard any explanation on that, by the way. I just made it up today. So please don't take it literally. This is a concept that's often explained in the deeper Mahayana sutras. And for some reason, I have yet to read anyone explain what is meant by not beyond a single thought. Yeah? So since people forced my hands today, so I had to come up with something. That's all. So. You just guessing? Yeah, I'm just guessing. Okay. I need to qualify to make sure you shouldn't take what I say as the Bible. I'm no God. Yeah. Yes. I took it completely seriously. Yes. Any other questions? All right. And if you understand it's not beyond a single thought, nếu quý vị hiểu được con niệm nó không vượt qua một cái niệm, then you are able to enter non-marks through marks. Thì lúc đó quý vị có thể thâm nhập được cái vô tướng qua cái tướng. What does it mean? Cái này nghĩa là sao? For example, you start with reciting the Buddha's name. Chẳng hạn quý vị bắt đầu bằng cách niệm Phật. You reciting Buddha's name is to seize at marks. Quý vị niệm Phật, quý vị đang chấp vào tướng. Right? And you continue to recite the Buddha's name. Quý vị chấp vào cái tướng đó. Until you reach the one mind unconfused. Okay? Quý vị niệm Phật cứ niệm hoài cho đến được cái cảnh giới tên là nhất tâm bất loạn. Okay? And then you continue to recite. Okay? Eventually you will enter no thought. Sau khi mà quý vị tới cảnh giới nhất tâm bất loạn rồi, quý vị tiếp tục niệm Phật tiếp. Di Lặc nghe không? Phải niệm tiếp chứ không phải ngồi để nghĩ con tới là thôi, con bạn sanh được rồi. Thôi, sayonara, bây giờ con đi chơi, đi mua cà lem ăn. Không được, lúc mình tới nhất tâm bất loạn mình phải càng niệm Phật tiếp, không có ngừng. Niệm Phật tiếp rồi mới tới cảnh giới là vô niệm, thì thấy được cái cảnh giới vô niệm. So, let me ask you, it's amazing someone asked me this question and I didn't quite explain it. Yeah. So what happens, you start with reciting, grasping at the recitation of Buddha's name mark. And you reach a level of one mark, one Buddha's name. Okay? And you need to continue to keep on reciting. And then you reach the no mark.
That's how you're going to get there. At that point in time, you are no longer attached to Amitabha. Dạ thưa thầy, niệm đến nỗi mình không niệm mà cái đầu vẫn nghe tiếng Phật. Cái đó chưa phải. Cái đó là một cái cảnh giới đó mới bắt đầu thôi. Gọi là bắt đầu chú tâm vào vào được cái nhất tâm rồi. Okay. Là mình chỉ còn một cái hồng danh của Phật thôi. Okay. Bắt đầu nhất tâm, chưa phải là hoàn toàn nhất tâm. Okay. So the question she has is that what about I recite the Buddha's name and my mind only hears the Amitabha's name? I said that's the beginning of single-mindedness. It's not pure single-mindedness yet, but it's the beginning of single-mindedness. Yeah. Nam mô Phật thưa thầy. Còn như mà mình không niệm mà tự nhiên mình niệm á thưa thầy. Là sao? Là như cái cảnh giới là như đó là như thế nào? Okay. The next question is that what if I'm not reciting and yet I'm reciting? My mind reciting, I don't even have the thought I'm reciting. Am I correct? Yeah. She explained in Vietnamese. I have to translate into English, so I have to confirm it with her. Tôi nói lại cho rõ ràng là để sư cô nói có phải cảnh giới của sư cô là cái tâm mình không nghĩ mình đang niệm Phật, mình không nghĩ, không cần có tư tưởng mình đang niệm Phật, mà cái tâm mình đang niệm Phật, đúng không? Đúng. Okay. I don't know that state. Thầy không biết cái cảnh giới đó. Hả? What makes you think I do? You have that state? Then you answer. Why do you don't need me? So you've been in a state where you are not even rethinking and yet you're reciting? Yeah, sure. How often? Pretty often. Is that only the Buddha's name or does it go with your Shranga mantra as well? Both of them. That's good. Good for you. You haven't graduated yet, but you're getting there. Thầy mới nói là ông này nói gì chứ? Thầy nói thầy đùa, thầy nói là thầy không biết trả lời, thầy không biết cảnh giới này, thầy chỉ biết gọi là nói cái miệng này thôi chứ không biết cảnh giới này. Ông cười, nói xong mà thầy không biết được. Nói vậy cho ông biết à? Nói, đương nhiên là tôi làm cho hoi à. Tôi không có tư tưởng đấy mà tôi đang niệm Phật. Thầy hỏi ngược lại, hỏi thêm, nói vậy chứ trong cái cảnh giới đó đâu phải chỉ niệm Phật không? Ông vừa niệm thần chú nó cũng như vậy, đúng phải không? Nó, đúng rồi. Em nói vậy thì ông trả lời chứ cổ đi, sao ông bắt thầy trả lời làm chi? Thầy nói là cái đó vẫn chưa được cấp bằng, còn thấp lắm. Okay, that is a very good state. Cái đó là cái vị tới cảnh giới nó rất là tốt. Okay, it is your wisdom life beginning to recite. Your true nature beginning to recite, and without the intervention of your conscious mind. Lúc đó là cái cảnh giới mà quý vị bắt đầu thấy được cái tự tính mình nó đang tụng, và cái tâm, cái vọng tưởng mình không cần tụng. There's a clear separation. At that point in time, there is something called your nature that's residing. Sort of, it's not your nature yet, but it's sort of something else. And yet, your conscious mind is not residing. Okay? It's common, fairly common. Cái cảnh giới nó rất thông thường. Không có gì cái chuyện. It's a good state, by the way. Cảnh giới rất là tốt, mà thông thường. Yes? I was going to ask, do you mean your true nature? Not the true nature. No. Just nature. Just you. One of your natures. Thank you, Master. Phải chân tính chưa? Thì nó chưa phải chân tính, còn lâu lắm. It's very far from your true nature. Trust me.
Thầy nói còn xa, còn chân tính còn xa, chân tính dễ sợ lắm. Chỉ là mình không cần suy nghĩ, mình không cần gọi là khởi cái niệm, cái tư tưởng niệm, mình không còn nghĩ mình niệm, mình đang niệm Phật như thường. So you don't have to think you're reciting, you don't have to make the effort to recite, and yet you're reciting. Am I correct? Okay. I do luck out sometimes. Mặc dù mình không cần gọi là khởi cái niệm, mình muốn niệm, mình đang nghĩ mình đang niệm, mà thiệt ra mình đang niệm, đúng không? Dạ mô Phật, cái này không phải là con, nhưng mà con biết người đó là khi họ niệm á, họ niệm nhưng mà ngừng niệm cũng không được, thưa thầy. Yeah. Biểu anh xuất gia đi. So he says it's not her. She heard someone who recites and then he wants to stop reciting. This person, he didn't say any sex, any gender. He says this person wants to stop reciting, but this person cannot. This person keeps on reciting. So my answer is to tell him to leave the home life. Yes. Scary, huh? Too scary. Constantly, like almost like 24 hours non-stop. It's just like he have to more like control himself, like separate what he's doing in order for him to stop. Yeah, he's going crazy. Yeah, it's time to put yourself in the temple where he's safe. Yeah, so it's kind of like scary at the same time, but he has a very strong affinity with the recitation, Dhamma door. Công phu khá. It's pretty good kung fu to be able to recite continuously without making an effort. You can't even stop. Okay? All right. You're not going crazy. It's just concentration. You're not that far from being crazy yet, but you tell people about it, they're going to think you're crazy. Okay. Any other questions? Anh thắc mắc gì khác không? Okay. I don't think Kim Lian gets all of this. She's more the intellectual type. I don't recite the Buddha's name. I write about it. Okay. Finally, the last bullet item on this slide, 161, is backtracking a little bit. Remember, non-mark is a state of nothing whatsoever. So you can go, the non-mark meaning you attach to nothing. It has to be accessed through attaching the marks. There's no other way. Ta nói cái khác thì muốn kết thúc cái điểm này là khi mà nói về vô tướng, là quý vị muốn đắc cái cảnh giới vô tướng là quý vị phải qua cái tướng thì mới tới được vô tướng. Okay? You fight poison with poison. But basically, dùng dĩ độc trị độc, mà phải dùng tướng trị cái tướng mới tới được vô tướng. Okay? And these marks, all these marks you perceive are mutually non-obstructive. They don't obstruct each other. Những cái đối đãi đó, cái đối tượng với nhau nó chỉ là những cái tướng thôi, nó không có chướng ngại. Obstructive means vũ trang ai. Okay? Ta mình hù xiang trang ai. Thành ra cái nó không chướng ngại, có nghĩa là họ không có cản trở với nhau, nó cùng một thể thôi, thành ra nó chỉ là những cái khía cạnh khác nhau của cái một thôi, của một thể thôi. So the different aspects of the one substance. Okay? So far so good? Everything returns to this one. Tất cả nó trở về lại cái một này. Okay? All the myriad things you perceive, all return to this one. Ngoài cái vạn vật quý vị thấy được,
nó trở về lại một này thôi. The concept of one chỉ là một. So far so good. What does it mean? Trở lại một. Nó hợp nhất, có nghĩa là tất cả những vọng tưởng mình có đó, nó cuối cùng nó chỉ có nó từ một cái vọng tưởng thôi. Okay. So all the thoughts you have must return to one thought. That's how things come into being. Then mọi sự nó hiện diện ra, nó xảy ra, nó hiện ra tại vì nó từ một cái tư tưởng nó ra. Okay. So far so good. Okay. Don't try to understand too much. Just listen to the concept. Okay. It's a little bit quite a ways yet before you can experience it. Còn lâu lắm mình quý vị có thể được ý thức được cái chuyện này. Chỉ cần biết cái hướng thôi. You have to know. You have to, like a road map. You have a big picture. That's all. Okay. 162. 162. Wonderful conduct without dwelling. Number 4. Subhuti, the blessings and virtue of a bodhisattva who does not dwell in marks what he gives are just as immeasurable. Subhuti, a bodhisattva, should only dwell in what is taught thus. Sư Bồ Tát, Bồ Sát vô trụ相不是，福德亦如是不可思量。须菩提，菩萨但应如所教处。Tu Bồ Đề, Bồ Tát không trụ tướng, bố thí, phước đức cũng chẳng thể nào đo lường như thế. Tu Bồ Đề, Bồ Tát chỉ phải như vậy mà trụ. You will be able to be extremely rich. You're able to generate immeasurable merit and virtue by not dwelling on marks and practicing giving. Quý vị sẽ tạo ra được vô lượng vô biên công đức nếu như quý vị có thể không trụ trên cái tướng và bố thí. When your mind practices giving and yet dwells on nothing, okay, that mind is as vast as empty space. That's why you can generate so many immeasurable merit and virtue. Cái tâm quý vị, tâm một cái người mà khi mà bố thí mà không trụ gì bất cứ cái tướng nào đó, thì cái tâm của người đó nó rộng, nó vô tận như không gian, như hư không vậy đó. Bởi vậy mới tạo ra vô tận, vô lượng, vô biên công đức. Okay. Any questions about that? Is that simple? Okay. Nó dễ như vậy đó. Mình cười khúc khích với nhau. Okay. Just do not attach to anything when you give. Okay. Thành lúc cái vị bố thí đừng có chấp vào cái gì hết đó. Thì lúc đó mình giàu không thể được. You become so rich. Questions about this? Ai thắc mắc gì không? For example, let's talk Turkey. Mình nói cho nó nói một cách thực tiễn hơn. For example, I remember in my early years of teaching, I would go to the parking lot of a shopping, and people would like hobos would come and ask me $4 for some change. Okay, I came back and asked my students, what do you do when people do that? Okay. Lúc trước thầy bắt đầu dạy thì có nhiều kể cái chuyện lại là mình tới cái shopping center mình đậu xe, thì lúc mà ra xe thì người ta tới xin tiền, tôi nói thầy có tiền lẻ không? Okay. Về thầy mới hỏi học trò là bây giờ trường hợp như quý vị làm gì bây giờ? Okay. And a lot of people would tell me that I would give him $1. Okay. But I'm going to require him to use it for food only and not use it on drugs or anything like that.
Có nhiều người nói với thầy, lúc mình cho tao bố thí, tao sẵn sàng cho tao 1 đồng đi. Thì yêu cầu người ta là không nên mua thuốc phiện, là mua thuốc hay là mua rượu mà hút, mà nên mua đồ ăn, dùng để vào ăn. Okay? You buy that? No. That's attaching to marks, aren't we? Yeah. Không phải là chấp tướng không? Right? You feel you're so righteous. You say, you know, I give you money, but I have conditions, I have the strings attached. Vẫn còn dây nhợ thì cho ta 1 đồng thôi mà đòi hỏi người ta. Right? You give $1 and you make demands on others. Isn't that ridiculous? Under the name of you helping. Mình gọi là mình đang lấy danh nghĩa là giúp người ta mà bắt chẹt người ta. That's strings attached. Cái đó là chấp trước, cái đó là bố thí mà có tướng. That is giving with marks. So what do? You give $1 and you walk away. But then people they complain, they say, what if they use it for drinking? Thành thầy nói, do mà chấp vô tướng là mình đưa 1 đồng, xong mình quay lưng mình bỏ đi. Hoặc là bố thí vô tướng. Có người sẽ hỏi là nếu như vậy là ta lấy 1 đồng, ta mua rượu, ta uống, ta mua cigar, ta hút thì sao? What about it? Nothing. What mean nothing? Because it's not It's none of your business. It's none of your damn business. Excuse me. Okay? You want to help? You help. What do you know? Right? It's the nature of people who are confused trying to control others with their limited knowledge. Thầy nói là cái đó là kệ người ta, đâu phải chuyện của mình đâu. Người ta dùng cái tiền đó, ta muốn làm gì là cuộc đời người ta, cái đó là quyết định người ta. Tại sao mình cứ một cái đòi khống chế người ta hoài? Bố thí là chỉ đừng có đòi hết, đừng có đòi hỏi hết. It's the same thing. You can't, you know, like I see rich people saying I'm donating money to build some arts museum or something, and they have to meet my specifications, meet my requirements. Otherwise, the money stops. Okay. Có nhiều người nói là tôi bỏ tiền tôi xây mấy cái bảo tàng Việt. Nhưng điều nếu mà họ không theo cái ý của tôi là tôi không cho tiền. What for? You know, that's the only difference. Quý vị biết không? Như vậy nó lệch nhau tí xíu thôi. It's only the off limit. That's it. Just give and walk away. What's the big deal? You gave already. Why are you such a control freak? Quý vị biết lệch cái chừng nữa thôi. Mình cho là cho thôi. Xong mình bỏ lưng, xoay lưng lại mình bỏ mình đi. Tại sao mình cho mình cứ đòi khống chế người ta hoài à? Để làm cái gì? Right? It's no different from, let's say you're giving me a temple and you say, I want to give you the temple. Yeah, I'm sure I want to give you a temple. And then after a while you change your mind, say, oh, give it back to me. I changed my mind now. Did you give it to me or didn't you give it to me? That's giving with very little merit and virtue. Giống như là cho thầy, có người phát tâm cho thầy cái chùa. Sau này tôi cho thầy đó, tôi chắc chắn tôi nhất định tôi cho thầy đó. Sau đổi ý, không bây giờ không thích thầy nữa, trả chùa lại cho tôi. Thì cái đó, cái bố thí này nó rất ít công đức. Phải chi mà xả đi hết á, là sau sẽ có cái chùa lớn hơn cái chùa này nhiều. So I'm saying if this person, I'm not talking anyone in particular, Kim Điền, she's giggling again. You know it's not a good sign. You know, if this person were to say, I give it to you, I hate your guts right now, but the merit and virtue is so big that she can get a much bigger temple, much bigger than this one. Yes. But and if this person offer you food, you better swallowing right away. What? If the person offer you food, swallowing right away before they ask you back. Add the fat back. Yeah, I swallow right away. Forget it.
You know what's her point? He said, like, suppose they give you food and you eat it already, how are you going to return it back? Same exact concept, right? They don't ask for food back. It's like they can let go after giving food because they know they can't get it back, but they can't let go when they give them. That's giving with marks. A very good example. You see? Làm quý vị thấy không? Cho đồ ăn thì xả được cái đồ ăn, xả được cái tướng đồ ăn, mà cho cái đồ vật khó mà xả, rất là khó xả. Tức là bố thí vẫn còn có tướng như vậy. That tells you that this person still has many marks when they practice giving. Not very rich person, not yet. Cái người này chưa phải là người giàu. Okay? All right. Any other questions and comments? Ai kiến thắc mắc gì nữa không? Okay, 166, 166. The Buddha here teaches us how to dwell by dwelling nowhere. Cái gì Đức Phật nói trụ bằng cách là dạy về trụ bằng cách là không trụ chỗ nào hết, mới gọi là trụ. So it's called dwelling and yet not dwelling. Đây là cái quan niệm trụ mà không trụ. You get that, Roberta? Dwelling and not dwelling? It's double talk. Dwelling, tại sao trụ mà không trụ? Okay. Trụ có nghĩa là mình đang ở một cái chỗ đó. Okay. We're dwelling because we want to dwell. We need to dwell somewhere, right? We dwell in our body. How can you say you're not dwelling? You dwell in our house, in our apartment, our home. Mình trụ ở nhà mình. Okay, mình trụ cái thân mình. Sao nó không trụ được, right? There's a place. Okay. And what does it mean not dwelling? Trụ như là không trụ nghĩa là sao? Meaning that like left-home people, they dwell and yet they don't dwell. Mà như người xuất gia trụ mà không trụ nghĩa là sao? This week they stay at the temple, next week they move to Huntington Beach. Cái hàng như tuần nay họ ở cái chùa này, tuần sau họ dọn tới cái thành phố khác họ ở. Đó là trụ mà không trụ. What does it mean? That you don't necessarily have to dwell anywhere. Không cần trụ chỗ nào hết. Trụ nhưng đều không chấp vào cái chỗ mình trụ, bất cứ chỗ nào mình trụ. So you dwell someplace where you absolutely do not attach to that place of abode. That's what it's meant by non-dwelling. It's not double talk. It only means you're not attached to your place, the place where you dwell. That's all it means. Okay? That's what this used to bother the heck out of me. Dwelling, not dwelling. Can you just be straight? Either, in my word, either dwelling or non-dwelling. Either I'm there or I'm not there. Don't say I'm there and yet I'm not there. Okay? It's too much nonsense. Agree? That's all it means. Not dwelling meaning you're not attached to it. It's not a big deal. If you evicted tomorrow, so you evicted. You're not going to be afflicted over it. Okay? As long as there, I'm going to enjoy it. I'm going to take advantage of it. But if these conditions cease to exist, then I move on. That's all. So you're free and easy. Thành ra nếu mình còn cái duyên thì mình ở đó. Hết duyên thì mình đi chỗ khác. Tức là trụ mà không trụ. It's the same thing as saying I have and yet I don't have. Giống như nó có mà không có. Same thing, I have but yet I don't attach to it. Không có, mình không chấp vào nó. Mới gọi là không có được. Okay? Don't please, Thomas, don't come to me and say, Master, now you have the temple. I know you have it. Can you give it to me as if you don't have it? I say, no, it doesn't work like that. Thành cái đừng người thầy nói trước quý vị, không có nên tôi nói với thầy ngày này con hiểu cái lý thuyết thầy rất là hay. Thầy nói thầy có cái chùa, thì bây giờ thầy có mà không có nghĩa là sao? Thôi bây giờ thầy có chùa thầy cho con đi,
Thì nó không có phải như vậy đâu. Cái không có của thầy nó không phải như vậy. My not having is different from what you're not having. Yes, Thomas. I was wondering if you're in this state of dwelling and not yet not dwelling, could you say that you're able to think yet you're not identifying yourself as the subject of those thoughts? Or as the thinker, I guess you could say. What does it have to do with dwelling? I don't know, I guess I'm trying to understand your vantage point. There's sort so of, many ways to address this, but I'm not sure which way you're coming from. I guess I sort of had thought of dwelling as sort of like if you're dwelling is like you're kind of getting stuck in your thinking, like if you're thinking but it's fixated because you've got this self that's always entering into the thoughts, and that's the thing that's making you stuck. And basically, so you're dwelling but you can't do the non-dwelling because you're getting stuck in this tangled web of your own thoughts. Whereas if you could do it with non-dwelling, you could still enter into thinking, but somehow you wouldn't get yourself trapped in this web that same way. That's correct. Okay, let's move on before we get into trouble. That's correct. You're dwelling, meaning that you are depending on the perception of others. There's a dwelling there. There's a thinking process there. Okay? But actually, you are not thinking. Your true nature is functioning. The others perceive you as thinking, but your true nature is without thoughts. Therefore, it's not dwelling. It's dwelling because the confused people, the ordinary people, perceive it as you have dwelling, as you have thoughts. And you know that it's no thoughts. Okay? Does that help? Yeah. But that's a state that only you know. The other people don't know. The other people only see you as having thoughts. Only you and the enlightened people would understand you have no thoughts. Even the arhats can't understand it. And that's why it's a state where it cannot be explained. That's why a lot of things in Mahayana cannot be explained to you. We can try to explain to you until we're blue in the face. There's no way for you to understand. Okay? Ông nói là cái câu hỏi nó hơi khó giảng nghĩa một tí. Tại vì nói là nhưng về tư tưởng, mình có tư tưởng mà thực ra mình không trụ tư tưởng, nghĩa là sao? Thầy nói cái quan điểm ông hỏi là đúng, tại có nhiều cách mà trả lời cái câu hỏi đó lắm. Gọi là về phương diện của tư tưởng đó, trụ mà không trụ nghĩa là sao? Câu hỏi là như vậy. Thầy nói là quá nhiều phương cách để mà trả lời cái đó. Ông nói tôi biết là cái phương ông tới cái câu hỏi đó, cái phương diện đặt câu hỏi về phương diện nào? Tôi nói là mình có thể suy nghĩ mà thiệt ra mình có suy nghĩ nào, không có một cái tư tưởng nào cả. Cái đó có thể có được không? Thì tôi nói có, cái đó hoàn toàn đúng. Tại vì cái người lúc mà mình làm việc như vậy, cái người phàm phu nghĩ rằng là chúng ta đang trụ vào cái tư tưởng, nghĩ rằng mình đang suy nghĩ. Thiệt ra cái bản tính chúng ta nó đang suy nghĩ, nó đang làm việc, nó đang hoạt động, người ta thấy được. Thành cái đó, cái lúc bản tính nó hoạt động thì nó gọi là nó là không suy nghĩ, nó không có trụ. Còn đối với người thường khi ta có liên hệ, ta nói chuyện, ta nghĩ mình đang suy nghĩ, ta nói trụ là tại vì cái người phàm phu ta không thấy được, người phàm phu, người A Hán không thấy được, ta nói họ nghĩ là mình đang suy nghĩ. Còn cái người mà giác ngộ rồi, người ta không còn suy nghĩ nữa, con người ta mới biết thôi. Nó gọi là không trụ. Cái đó cảnh giới của không trụ của người đã giác ngộ. Okay? It's too difficult to translate. Very difficult to translate. I don't know how to say it in Chinese. Okay.
And at that stage, you cannot attach. And if you want to get there, you cannot attach to neither dwelling or non-dwelling. Rằng quý vị muốn tới cảnh giới đó là không thể chấp vào trụ, mà cũng thể chấp vào không trụ. You are apart from all marks, and you are closing in on anuttara samyak sambodhi. Lúc mà quý vị mà muốn tới đó là phải không được chấp vào trụ, mà cũng được chấp vào vô trụ. Quý vị phải là lìa tất cả những cái tướng. Lúc đó quý vị đang đi tiến sát tới cái A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. Thì cái đó mới gọi là chân tướng. At that state, it's called true marks. When you reach Anuttara Samyak Sambodhi, what you perceive are true marks. It's no longer false marks. Thì lúc mà quý vị đắc được cái A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, thì lúc đó quý vị đã thấy được cái chân tướng. Nó không gọi là vũ, không gọi là giả tướng nữa. Any questions about that? Okay. 167, 167. So what is thus principle of genuine seeing? Subhuti, what do you think? Can the Tathagata be seen by his physical marks? No, War Honored One. The Tathagata cannot be seen by these physical marks. And why? It is because the physical marks are spoken of by the Tathagata as no physical marks. Sư Bồ Tát, yu yi yun he,可以生相见如来否？否也，世尊，不可以生相得见如来。何以故？如来所说圣相，即非圣相。Đức Bồ Đề ông nghĩ sao? Có thể thấy Như Lai bằng thân tướng không? Thưa Thế Tôn, không thể. Không thể qua thân tướng mà thấy được Như Lai. Tại vì sao? Như Lai thuyết giảng thân tướng, tức là phi thân tướng. Okay. The Buddha now asks about the state of the perception of the Buddha, and Đức Phật đang giảng về cái kiến, cái nhìn về cái của Như Lai. He says basically empty born, the 32 marks and the 80 subtle characteristics as perceived by everyone that the Buddha possesses, are they the Tathagata's body, Dharma body? Đức Phật nói rằng cái nhục thân mà quý vị thấy đó, của Phật Thích Ca Mâu Ni ngày hôm nay đó là có 32 hảo tướng, có 32 có 32 tướng và 80 cái hảo. Thì cái đó phải là cái pháp thân của Như Lai là không? And Subhuti, who understood emptiness and has awakened the emptiness of people and dharmas, replied, thằng ngài Tu Bồ Đề đã hiểu được cái không, đã chứng được cái không và đã giác ngộ được cái không của nhân và của pháp. Trả lời rằng, he says no, we should not rely on the physical marks to perceive the Tathagata. Nói rằng không nên dùng cái thân tướng để mà nhìn Như Lai. Tại vì sao? Why? Because the 32 marks and the 80 subtle characteristics are not the true marks, are not the real Dharma body. Tại vì cái 32 tướng, 80 tùy hảo không phải là cái thân thực sự của Như Lai. The Tathagata has certified to the substance of the principle, meaning the Dharma body, and cannot be truly seen by means of those marks. Đấng Như Lai đó đã chứng được
cái thể tính hoặc là cái pháp thân đó, thành không thể nào thấy được qua những cái tướng. Any questions about this? Ai thắc mắc gì không? This is referring to the fact that what people of the world call as Buddha is a human body that has 32 hallmarks and 80 subtle characteristics. Then really not the true Buddha. It's only a reflection of the true Buddha. Nói cách khác, Phật Thích Ca Mâu Ni mà đã xuất hiện trong cái thế gian này đó, có 30 tướng, có 80 cái tùy hảo. Okay. Thì cái đó chỉ là một cái hiện tượng thôi, chứ không phải là đích thân thật sự là cái pháp thân của Phật. Okay. What we are distinguishing here is marks versus the true marks. Cái này cái phần này đang muốn cho quý vị nhắc lại, phân biệt, có sự phân biệt giữa cái tướng và cái thật tướng. The marks are the ones that you perceive. You saw that Shakyamuni Buddha, that flesh body Shakyamuni Buddha. Thành cái tướng là quý vị nhìn thấy cái nhục thân của Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật. Okay? But you cannot possibly see the Buddha's true Dharma body. Nhưng để quý vị không thể nào thấy được cái thân chân thật của Phật, cái pháp thân của Phật, quý vị chưa thấy được. So far so good? All you see is an image of the Buddha. It's not the true Buddha yet. Thành ra nói cách khác, Ngài Phật Thích Ca Mâu Ni chỉ là một cái hiện tượng thôi, một cái phản ảnh thôi, chứ không phải là cái Phật chân chính. It's not the true Buddha yet. So for you to say that I saw the Buddha because I met with Shakyamuni Buddha, thành quý vị nói tôi đã gặp được Phật, tại tôi đã tới, đã đảnh lễ Phật, đã cúng dường cho Phật, because I came and offered him a flower. Okay, you didn't see the true Tathagata body yet. You haven't seen the true Buddha yet. Quý vị nói như vậy là không đúng, là quý vị mới thấy được một cái tướng của Phật thôi, chứ quý vị chưa thấy được cái Phật chân thật. Because, yes? Well, but there must be some terrific importance about the appearances of Buddha. Why is it important? Well, I'm saying, You think? Look at the importance that's attached to Buddha images for all these years. Yes. Why? So you're saying you're kind of stupid to do that? I'm not saying anything. I'm only asking questions. Don't put words in my mouth. I'm saying there must be some great importance to the appearance of Buddha. And what are they? I don't think it's important. But there must be. There must be, because there's so much importance attached to it by so many people for so long. Why do you think it is? Well, it's an outward sign of what the Buddha really is, even though it's very remote from Ông An hỏi. Thì như vậy phải có cái lý do tại sao mình cứ làm những cái hình, những cái tượng toàn là tướng không à? Đó. Thì tại sao phải làm như vậy? Thì phải có cái gì, có lý do gì á? Thì thầy hỏi ngược lại, ông nghĩ lý do là cái gì? What do you think? Why is there? Why are there images? Why are there so much emphasis on the Buddha images and stuff? Because people are attached to marks. The Buddha has a manifest. The true Buddha has a manifest as Shakyamuni Buddha because it's easier to teach them. the only way to teach them. That's the only way. Well, it's not the only way, but it's easier to teach them. There are many more ways. There's one primary important way is to teach them. Okay? And Đức Phật á, tại sao Đức Phật hiện ra làm Thích Ca Mâu Ni làm cái gì? Làm Thích Ca Mâu Ni tại vì chúng sanh chúng ta chấp tướng. Okay? Let's face it. If, never mind about Shakyamuni Buddha, if people are
unpleasant to you. Okay? How long do you think are you willing to spend time with that particular person? Short. Very short. The shorter the better. We know what we're talking about, right? Yeah, absolutely. Anh Gia Hai nói một cách thực tiễn. Gia Hai những cái người ta khó chịu, cái người ta dễ ghét, dễ sợ lắm. Thì quý vị muốn bao nhiêu thì giờ cho người ta bây giờ? Thì trả lời là càng ít càng tốt, đúng không? Who wants it? Right? Agree? I would say once a week on the weekend is enough. Not every day, right? You agree? Đó. Thầy nói nếu người ta khó chịu gì ghét như vậy thì thầy nghĩ chắc là cuối tuần một lần tuần là đủ rồi. Không thể nào mỗi ngày được. Right? As little as possible. Whereas it's pleasant, as much as possible, right? Càng mà ngược lại nếu người ta mà dễ chịu, ta thoải mái, là mình thoải mái thì mình càng có nhiều thì càng tốt, đúng không? Right? That's because we are attached to marks of pleasant versus unpleasant. Tại vì chúng ta chấp vào cái tướng tốt với xấu. All right? So the Buddha has to create an expedient. He says, I'm going to prepare to be adorned and pleasant because people like it. Then people will draw near me. Anh nói Đức Phật phải tạo ra cái phương tiện. Ngài mới nói bây giờ mà tôi phải hiện ra một cái tướng nó dễ chịu, nó trang nghiêm để người ta thích thú, ta tới gần tôi, ta thân cận tôi. Okay? Yes. Master, isn't the Buddha's appearance also like an unavoidable consequence of his merit and virtue? That's another reason. It's not unavoidable. Okay? I guess he could manifest in other forms without those so many marks. forms, depending on which type of living beings he wants to appeal to. Okay? Case in point, the Bodhisattva, Guanyin Bodhisattva, in a Chinese culture, it's female body, because it's appealing to a lot of people that attracted to that form, males as well as many females. Okay? But whereas in other cultures, such as Tibetan culture, some of the manifestations of Guanyin are male. Okay? All right? And even in a Chinese culture, in the early manifestation in the literature of Guanyin Bodhisattva, some of the manifestations were male. Until now, it's predominantly female. So the cultural differences, okay? And it depends on what dharma or which people they're trying to cross over. Because why? Because they're not attached to mark as the way we are. But they need to manifest marks in order to get us interested. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? But they don't stop there, by the way. They don't always manifest, the Buddha don't always manifest as pleasant, as adorned. They always manifest as very evil, as very ugly. You just don't know it, that's all. Thành ra quý vị đừng nghĩ là Đức Phật chỉ là hiện ra là cái tướng, hảo tướng, đẹp với là trang nghiêm không. Đức Phật cũng hiện ra là cái xấu xí và dạ xoa và độc ác. Okay? Why is that? Tại sao như vậy? Because it's necessary to teach living beings. Some living beings are not impressed with adornments, are not impressed with goodness. They can only talk when they are terrified. Then they wake up, they change their ways. Thành cái vị đừng nghĩ là Đức Phật Bồ Tát chỉ là hiện ra cái hảo tướng, cái tốt, cái đẹp không. Phật Bồ Tát còn hiện ra những cái xấu, tiếng xấu xa, cái tiếng
cực ác nữa. Cái tiếng, những cái tướng là nó cực kỳ xấu xí, cực kỳ bẩn thỉu. Tại sao vậy? Cực ác. Tại sao như vậy? Tại vì như vậy chúng sanh mới biết sợ, mới đổi thôi. Chứ không phải lúc nào Phật Bồ Tát cũng tốt đâu. Vì lầm rồi. Do not think the Buddha and Bodhisattvas are always the good guys. They're not. Sometimes they're very evil in order to awaken those who are confused. Because the only way to awaken them is to frighten them, to beat them up. Okay? Thành ra cái vị đừng nghĩ là Phật Bồ Tát chỉ hiện ra toàn trang nghiêm mới là tốt đẹp đâu. Nhiều khi phải cực ác, phải cực kỳ tàn nhẫn. Tại như vậy những cái người mà người ta mới biết sợ, các cái tâm sợ sệt, lúc đó mới đổi, mới dạy họ được. Còn cái nhẹ nhàng, cái dịu dàng, cái tốt đó, người ta không nghe lời đâu. Ok? Phật Bồ Tát có nhiều cái phương tiện lắm. Không phải chỉ là tốt đẹp không đâu, xấu xí cũng có nữa, cực kỳ xấu xí cũng có. Đều không ai kể quý vị những cái chuyện đó thôi. But we don't want to tell you about those things because you're nice people. Mà ít người kể gì mấy cái chuyện, mấy cái xấu xa đó, cực ác là tại quý vị là người tốt, thành chưa cần kể những cái chuyện đó. Kim Điền is giggling again. Yeah, right. Okay. Mm-hmm. Mm. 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 He says, I would hear that she would hear that some temples they would venerate the two kinds of Dharma protectors. One is very good and one is very evil, because they both are used to cross over either the good people or the evil people. I would say that it's more like a externalist temple. Us Buddhist temple, we are very nice. We only have nice people. Anh thầy trả lời là chắc cái đó là cái chùa ngoại đạo á, chứ còn cái chùa Phật giáo mà thầy biết phần lớn toàn người tốt tới chùa không. Người tu hành ở đây toàn người tốt không. Thành mình thầy nó ác được hết. Không hay hả? Ủa chùa có người ác hả? Chùa có người ác không? Không. Thầy sao mà thầy biết có người ác? Sao mà thấy nhận ra người ác được? Có hả? Đến chừng nào nó chết mới thôi phải không? She says it's not the case, because there's always good and evil in all temples, and sometimes and I said, how is it possible? I thought the temple is only a place where nice people show up and no evil people would even come near the temple. They said, no, it's not so. There are lots of evil people here, and they come here so that we can fight each other. I say, to the death? I say, yes, possibly. And once it's resolved, then it's back to normal again. And I say, the sooner the better. Càng sớm càng tốt. Yeah. And she says she feels that I should endure it and not get into a fight, because getting a fight you will hurt people and I will get hurt as well, so it's no good. You know what they're talking about? I have no idea either. Yes. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? That sounds like someone who's very attached to fast and slow. Cái này thầy trả lời là cái người này có vẻ hơi chấp vào cái chậm với cái mau. Okay. Or the safe versus the attachment to some kind of mark somewhere. Never mind. Okay, I'm moving on. 171. Nói nhiều quá thầy buồn ngủ. Okay.
In 171, slide 71 is we elaborate a little bit more for your sake, mark versus substance. Cái kinh Kim Cang này, cái tấm 171 này đang bàn về hai cái quan niệm là tướng với là thể. Okay. When you talk about mark, there's something that is seen but that fundamentally false. Khi mà nói về tướng là cái gì quý vị có thể thọ nhận được, thấy được, nhưng đều thiệt ra nó vốn là giả. Meaning that everything you perceive is fundamentally, intrinsically false. Tất cả, quý vị nhớ quan niệm, this is a very important concept, cái quan niệm rất quan trọng. Tất cả cái gì quý vị có thể thấy đó, nó đều là hư giả. Including goodness, including evil. Ngay cả cái tốt, ngay cả cái ác, nó cũng là giả thôi, nó không phải là thật. Okay? If you talk about, so when you talk about mark, the concept of mark is that it's not real, don't attach to it. Nên khi quý vị nói về cái chữ tướng á, là quý vị nhớ cái quan niệm cái chữ tướng á, quý vị tự động phải thấy ngay khi mình nói tướng á, là biết nó giả và không nên chấp. Nó rất quan trọng, cái quan niệm về Phật giáo rất là quan trọng. Very important Buddhist concept here. Anything has the, when you hear the word mark, meaning that it's not real and don't attach to it. Is it clear? Mình nghe rõ ràng không? This is very important concept in the Vajra Sutra. Cái kinh Kim Cang này nó dạy cái vị quan niệm rất quan trọng. Cái gì mà thấy được, cái gì mình thọ nhận được, nó đều giả, không nên chấp vào nó. So far so good. When you talk about substance, then you're talking about it's truly empty. Khi nói về cái thể, nó thật sự nó không có gì, mới là thật sự. The fact is that it's truly empty. There's nothing there. There's nothing to attach to. Whatever you see that has marks, its substance is truly empty. Tất cả những cái gì quý vị thấy có cái tướng đó, nó đều là giả. Mà cái thực thể của nó là nó không. Is that clear? It's not to be understood. It's just to be memorized. Quý vị không cần hiểu, chỉ cần nhớ thuộc lòng thôi. This is like a mantra. Whatever is marked is false. Don't attach. Whatever has its true substance is empty. That's all you do. You keep on memorizing that, reciting that, and one day you get it. Okay? Cái này không phải để mà hiểu. It's not meant for you to intellectually discuss it or comprehend it. It's meant for you, your practical wisdom, to grasp it eventually. Cái vì hiểu hai cái phương diện khác nhau. Cái câu này, cái tướng nó giả, không nên chấp vào. Cái thực thể của nó là nó thực sự nó không. Okay? Cái này là một cái câu như cái thần chú, quý vị chỉ đọc thôi, đọc hoài thôi, không cần phải hiểu. Khi mà đọc hoài như vậy, cứ nhớ như vậy, nhớ thuộc lòng như vẹt vậy. Đấy, từ một ngày nào đó, quý vị tu tới trình độ, cái trí huệ bát nhã quý vị nó mở ra, cũng như hiểu, thấy được cái đó là thật. Chứ không, nếu ngày hôm nay mà quý vị đòi hiểu nó là quý vị tới đó không được. If you try, Thomas, to sit here and try to understand what it means today, you will not make it. You cannot get there. Okay? Không thể nào tới được. It can only be comprehended by your true wisdom, not with your false mind. Cái quan niệm này chỉ với cái trí huệ chân chính quý vị, cái trí huệ bát nhã quý vị mới thấy được thôi. Còn nếu quý vị đòi hiểu ngày hôm nay với cái trí huệ mà suy nghĩ, óc suy nghĩ bây giờ đó, mà quý vị dùng, đang dùng bây giờ đó, hiểu không được đâu. Okay? Any questions? Furthermore, ordinary people are confused by marks. Okay, we're going to rub it in for you today before we close.
Ngày hôm nay mình sẽ mắng nhiếc cái vị một trận cái đã trước khi mình kết thúc. Okay. Cái người phàm phu đó là chưa muốn bị tướng, là chấp tướng, là bị cái tướng đó, nó làm cái vị mê muội. Any questions about that? Ai thắc mắc về cái chuyện này không? Anyone disagrees with me? Ai không đồng ý với thầy không? You are confused by marks. Cái tướng nó làm chúng ta mê muội. And yet, we like it. Don't we? Nhưng mà mình thích. You like to be confused, don't we? Mình thích được mê muội. Mình prefer to be confused. Mình chọn bị mê muội. Can you tell me why? Tại sao như vậy? Why is that xiển shun? Why did we choose to be confused by marks? You don't know? Why did we choose? I'm asking you, why do you choose to be confused by marks? You, let's say, yourself, why do you choose to be confused by marks? Tại sao mình cứ tròn để cái tướng nó làm mình mê muội hoài vậy? Tại sao vậy? Everyone know what she's thinking about it or entering samadhi. Yes. Is that because you want it to be perfect? Yes. Well, I think for me it's because it's something I'm familiar with. I'm familiar with confusion. Nói là tại vì tôi quen bị mê muội. Boy, that hurts. It's so depressing to me. Yeah? Why? Why is that? I don't get it. Why did you choose to be confused by marks? Tại sao mình cứ chọn cái tướng nó làm mình? Huh? Why is that? Please explain that to me. Why? Why do you insist on attaching to marks? So he says you want to be perfect. Người nói là muốn hoàn hảo. Because I know it. I won't not confusion. I love my confusion. I'm not letting go of my confusion. Có người nói là tôi hoàn hảo. Còn nói tôi thích cái mê muội, tôi quen nó rồi, tôi thân nó dễ sợ. I love him dearly. You cannot force me to part company with my confusion. Không thể nào mà không là cách nào mà ép tôi mà rời bỏ cái mê muội tôi được. Yes. Why are they so attached to the suffering? Wouldn't you like to know though? Nguyên nói là tại vì cái người này chấp vào cái khổ của họ, chấp vào cái mê muội họ, tại họ bị mê muội, tại họ thích mê muội, tại họ chấp vào cái mê muội. Tại tôi hỏi ông muốn biết làm sao tại ta chấp vào cái mê muội hết. Tôi muốn biết chứ. Yeah. Why? Close. Nói tại vì không có gì khác hết đó. Don't think there's any choice. Không có sự lựa chọn. It's a fact of life. That's life. Cuộc đời như vậy đó, right? Okay? Yes, Thomas. Could we also say, is it related to just our fear of death? No, death is pretty far for a lot of these people. Look at Tex. He thinks he's going to live to be 200. He's not worried about death, right? He's so far away, right? At least. Well, it might not be very far away, but I'm not worried about it. Yeah, you're not worried about it. No, it's not. There's not the fear of death. No one talks about being fearful of death yet. So why? Why? Huh? Have the energy to endure? Get used to it. Quen rồi.
That's the same thing as what Vicky just said. I love it. I know him very well. I know it so well. He's my best friend. Bạn thân của tôi. Tôi biết tôi quen người lắm. Tôi quen người ta thân thì tôi biết rõ ràng lắm. Because it's your retribution. Đó là cái nghiệp của mình. It's our retribution. We're supposed to be confused. Mình phải bị mê muội. We choose to remain confused because it's our retribution. Cái nghiệp nó trả chưa xong thì mình chọn tiếp tục mê muội. Nhớ hết. Thì nghe rõ ràng không? I will tell you a funny story. Kể cái chuyện này nè. Okay, I need to wrap it up very quickly and please don't ask me any questions. I'm running out of time. I've been trying to tell one of my students that she has a problem. I tried it 7 times. Okay, tôi đã cố gắng giúp một người đệ tử tôi thấy cái khuyết điểm lớn lao dễ sợ. Nói 7 lần rồi. Every single time she denies it and would attack me and say, you full of it, you're wrong. Okay? Mỗi lần như vậy là cái người đệ tử tôi sẽ gọi là phủ nhận và nói là thầy sai lầm, thầy sai. Con không phải như vậy. Okay? So I said, okay, if that's the way, that's how you want to be, remain confused and afflicted, I give up. Okay, you remain afflicted. I'm not telling you about that anymore because every time you bite me, tại mỗi lần như vậy nó cắn mình nói giúp nó quay nó cắn mình phục, chảy máu 7 lần luôn. Okay, thì mình nói thôi được rồi, không nói nữa. So after and then for the 8th time I said, you know, I've been trying to tell you for 7 times now that, and you so and she says, that's my 8th time. Cái lần thứ 8 mà thầy nói là thầy đổi cái chiến thuật. Thầy nói là thầy đã cố gắng nói 7 lần về cái chuyện này rồi mà nói không được. Mỗi lần nói như vậy là bị chỉ trích, bị phủ nhận hoài. Tới mình đổi đường đi một tí. Lần này sao? Lần thứ 8 là sao? Trả lời sao? Nói là cái đó không tính. 7 lần trước không tính. So what's the answer? It says the prior 7 times they don't count. Because it's your fault. Đó là tại vì lỗi của thầy, không phải lỗi của con. Because it's my fault. It's amazing on the nature of confusion. No matter how you approach it, they refuse to take it. The nature of the self-inflicted pain and suffering, they refuse to get it. Yeah, because I love I love to continue to suffer. Thành nên dễ sợ lắm quý vị. Thầy thấy những cái chuyện nào mà thấy mình không cách nào mà nói được là cái vô minh đó, cái mà biết người ta từ chọn từ làm khổ đấy. Mình nói không được, tại vì nói người ta nhất mình không nghe rồi, vô ích, nói không được. Thành thầy Thế Yến nói cái bài học nó rõ ràng đó, cái nghiệp nó tới mình phải khổ, mình không thể nào chạy được. You have to endure the suffering and you find excuses to continue to endure the suffering. Isn't it fascinating? Như vậy thấy dễ sợ không? It's amazing. You can try all you want, they're not going to listen. Làm gì làm không nghe lời. Nhất định không nghe lời. No. Phải chịu thôi. You have to endure the suffering. That's why. You have to endure the suffering. Phải chịu khổ. Okay? Why? Because we like to be confused by marks. Tại mình chấp tướng. Whereas the sages are not confused by appearances. They only judge by the substance. Ngược lại mấy cái thánh nhân, người ta không chấp tướng. Người ta chỉ coi cái thể, ta trồng cái thể.
ta không trọng cái bề ngoài. They don't attach to the marks. They don't care. They can't care less about the marks. Okay? To them, pleasant is just the same as unpleasant. Cái người thánh nhân tốt, cái xấu nó chả khác gì. Whereas for us ordinary people, when it's unpleasant, we're so unhappy. Thành cái người phàm phu chúng ta khi mà nó khó chịu, cái mà nó xấu xa làm chúng ta khó chịu. Okay? Mình muốn gạt bỏ nó, we want to get rid of it. Whereas the sages say, okay, pleasant, unpleasant, same exact thing. You just have to deal with it accordingly. That's all. Cái người thánh nhân, ta nhìn cái tốt và cái xấu nó cũng chừng nó thôi. Tốt thì đối xử theo cái tốt, xấu đối xử theo cái xấu. Dạ khác vậy. Okay? They don't say I want more of this good, the pleasant stuff and less of this unpleasant stuff. Like us. Tại họ nó khác chúng ta là không phải họ không nói là cái tốt mình muốn nhiều hơn mà cái xấu mình muốn bớt hơn. Yes. You have to ask them. I can't answer that. Nói là như vậy là chắc họ muốn chọn là không bị cái ảnh hưởng của cái thành họ chọn muốn được không bị ảnh hưởng bởi những cái hoàn cảnh tốt nhiều hơn và không bị ảnh hưởng và ít bị ảnh hưởng của những hoàn cảnh xấu. Thầy trả lời nói là ông phải hỏi những cái người giác ngộ, thầy không biết cái chuyện đó. Okay, we stop here today. Unless you have any questions. Chúng ta ngừng lại ở đây. Tuần sau mình sẽ giảng tới cái tấm 172. Yes. If you can characterize this one thought of wanting to add light, does it have this kind of aspect of like the sense that something's lacking? It's kind of like you have this state of perfection, but then you introduce this thought, something could be better, or something's lacking, or this wanting some light, wanting to make it better. Does it kind of have that angle? I told you not to ask me about it. You keep on asking me about it. I don't know. We don't know. Okay. Yeah. I'm sorry. I don't know. I have nothing to add. Ông hỏi thêm về cái tư tưởng mà mình thêm ánh sáng về cái giác ngộ, trên giác ngộ thì thầy nói thầy không biết gì nhiều hơn nữa. Thành ra thầy sẽ ngừng lại ở đây. Okay. All right. Nice try. Okay. Let's wrap it up. Chúng ta hồi hướng công đức vậy. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Nam mô Ta Chư Văn Sư Sư利Bồ Sát. Nam mô Ta
chỉ